Chùa Thiên Tứ Tam Bảo Tự tại Kiên Giang. Chùa Tam Bảo là một ngôi chùa cổ nằm tại địa chỉ số 3 đường Sư Thiện Ân, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Chùa được Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia vào ngày 23 tháng 3 năm 1988. Hiện tại, chùa cũng là nơi đặt văn phòng trị sự Tịnh độ Phật giáo tỉnh Kiên Giang. Câu chuyện của chú Nguyễn và chùa Tam Bảo. Theo sách Đại Nam Thực Lục chép rằng, tháng 7 năm Quý Mão, tức là năm 1783, Nguyễn Huệ nghe tin Nguyễn Phúc Ánh đang ở đảo Côn Lôn, bèn sai phò mã Trương Văn Bà đem thủy binh đến vây Ba vòng. Bỗng mưa to gió lớn nổi lên, bốn bề mây mù giăng kín. Chặn bão đã nhấn chìm đội thủy binh của Trương Văn Bà. Thuyền của chú Nguyễn nhân đó vượt vòng vây và đến hòn Cổ Cốt, rồi lại trở về đảo Phú Quốc. Ở đây quân lương thiếu thốn, binh sĩ phải hái cỏ và tìm củ để mà ăn. Bấy giờ có người đàn bà tên là Thủy Uyển chở một thuyền gạo đến dân. Thuyền vua gặp gió, buồm và cột buồm đã bị hỏng. Lại có thuyền để buôn đem đến dân thì rất là vui mừng. Những mà Đại Nam Thực Lục nói đến là ai? Đó chính là bà Dương Thị Oán, người ở Rạch Giá. Theo nhà văn Sơn Nam, trong quyển hồi ký của mình thì cho rằng bà Oán đã dâng thuyền cho vua Nguyễn Phúc Ánh những cuộn tơ tằm quý giá để làm quai chèo không bị đứt khi vượt biển, thay cho loại quai chèo được thắt bằng gai, bằng bố dễ bị đứt. Về sau, bà Oán cắt một ngôi chùa ở Rạch Giá để tu hành. Sau khi Nguyễn Phúc Ánh lên ngôi vua, đã có nhà ý trả ơn nhưng bà từ chối. Chắc có lẽ là nhờ công lao này nên vua đã ban sắc tứ cho ngôi chùa do bà lập. Vào giai đoạn của chú Nguyễn Phúc Ánh ở đảo Côn Lôn, cũng có nhiều giai thoại được người đời thiêu dệt. Năm 1964, trên tạp chí phổ thông của Nguyễn Vĩ có đăng bài viết về bà Phi Yến, là tác giả Sơn Vương. Theo Sơn Vương, khi chú Nguyễn Phúc Ánh bị Tây Sơn truy đuổi ra Côn Đảo, đã có đem theo bà Thứ Phi tên là Phi Yến, tên tục là Râm. Bà Thứ Phi có một người con trai với chú Nguyễn là Hoàng Tử Cải. Trong lúc khó khăn, chú Nguyễn bàn với quần thần định đưa Hoàng Tử Cải sang Pháp cầu viện, nhưng bà Hoàng Phi Yến đã can ngăn. Tức giận, chúa định đưa ra chém, nhưng quần thần can gián kịp thời. Xong, chú Nguyễn vẫn nghi ngờ bà thông đồng với Tây Sơn
nên cho nhốt vào hang đá. Thằng Tử Cải biết mẹ bị oan ức nên đã khóc lóc. Chúa tức giận đã bắt cậu quăng xuống biển. Dân làng ở đó đã vớt xác ông lên, chôn cất và lập miếu thờ. Rồi khi quân Tây Sơn tấn công, chúa Nguyễn Phúc Ánh chạy về Phú Quốc. Lúc đó bà Phỉ Yến thoát ra được. Dân làng bèn làm cho bà một ngôi nhà ở gần nơi chôn các hoàng Tử Cải. Giai thoại này giải thích vì sao có câu ca dao: gió đưa cây cải về trời, rau găm ở lại chịu đời đắng cay. Theo Đại Nam Thực Lục thì chúa Nguyễn Ánh có bị Tây Sơn vây ở đảo Côn Lôn. Còn chuyện về bà Phỉ Yến có lẽ là câu chuyện do dân gian hư cấu. Năm 1913, Hòa thượng Chí Thiền được Phật tử địa phương thỉnh về trụ trì chùa Tam Bảo. Năm 1915, Hòa thượng cho đại trùng tu lại ngôi chùa với lối kiến trúc được lưu truyền cho đến ngày nay. Năm 1936, Hòa thượng Chí Thiền cùng sư Thiện Chiếu thành lập Hội Phật học Kim Tế. Chùa Tam Bảo được sử dụng làm trụ sở và cũng là tòa soạn của tạp chí Tiến hóa Hội Phật học Kim Tế, và chủ trương mở cô nhi viện, lớp học bình dân và phát phòng thuốc miễn phí, cứu trợ nhân dân thiên tai, vân vân. Hòa thượng Chí Thiền giữ chức chánh tổng lý của hội. Năm 1996, Hòa thượng Chí Thiền và sư Thiện Ân được ghi nhận là liệt sĩ, và chùa được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia vào năm 1988. Ngoài chùa Tam Bảo, Kiên Giang còn rất nhiều di tích lịch sử hấp dẫn khác. Nếu có dịp du lịch Phú Quốc hay ghé thăm qua Kiên Giang, bạn nhớ đừng bỏ qua việc khám phá các di tích lịch sử này nhé.
Vào những năm 1939-1940, chùa Tam Bảo là một trong những cơ sở hoạt động của Đảng Cộng sản Đông Dương, là điểm họp bí mật của đảng và nơi sản xuất sách đấu nổi tiếng, nơi in truyền thông, là đầu mối giao thương chính trị với tỉnh ủy Thanh Hóa và rất thiết thực của ông thành lập ra chùa Tam Bảo trong những bông á, đó bông còn nhỏ đó, cái này lớn lên chút nè, đó nhỏ lớn lên nữa là tới bông này. Sa la hoa vô ưu. Cái này đẹp.